Rồi, xin chào các bạn. Thì cái bài lab trước mình đã áp dụng Jenkins CI/CD cơ bản ha. Thì bài này chúng ta sẽ đi sâu hơn một chút. Chúng ta sẽ áp dụng CI/CD với cái dự án backend của mình ha. Thì sau cái bài lab này thì các bạn có thể tự mình làm cho cái phần frontend và database ha. Mình chỉ hướng dẫn các bạn và cho các bài backend thôi để tiết kiệm cái thời lượng video ha. Rồi, chúng ta bắt đầu. Thì cái bài lab trước chúng ta đã tạo được cái kết nối giữa cái Jenkins server và hai cái máy ha, kết nối với cái máy GitLab server và cái máy lab server đó. Thì ở cái bài lab này mình sẽ không tạo lại kết nối nữa, mình chỉ cần tạo một cái webhook để có thể kết nối giữa cái dự án backend ở trên GitLab với cái Jenkins ha, để nó hiểu được cái nhánh main ở trên cái repo backend của GitLab nó sẽ đẩy cái trigger qua cái webhook xuống tới cái máy Jenkins để nó build và nó deploy lên cái máy lab server. Rồi, đó là cái tiến trình của mình ha. Rồi, mình sẽ bắt đầu tạo cái webhook. Thì nó cũng tương tự bài lab trước thôi, mình cần phải tạo một cái token ở trên con Jenkins để mình chút xíu nữa và mình tạo một cái URL kết nối ha. Ok, rồi bây giờ ở trên máy Jenkins mình sẽ cần tạo một cái API token. Rồi ví dụ mình đặt tên là backend webhook ha token đó, mình copy sẵn cái này đi. Rồi trên máy Jenkins ha, Jenkins rồi mình vô security, tạo token mới. Rồi ok, mình copy cái này ha, mình có sẵn ở đây để xíu nữa sử dụng chứ một lát mất. Rồi bấm cái là mất rồi nè, đó rồi lưu lại ha. Ok, rồi bây giờ mình sẽ tạo cái dự án backend, nó nằm trong cái folder lab ha. Rồi đó, rồi hiện tại đã có cái dự án test rồi nè. Bây giờ mình tạo một cái dự án backend ở trong đây ha. Rồi new item, byline backend. Rồi ok, rồi cũng tương tự cái bài trước thôi, mình sẽ giữ 10 bản ha, maximum 10 bản. Rồi kết nối tới sử dụng cái GitLab server ha, mình đã tạo trước đó của bài lab trước. Rồi phần trigger mình sử dụng cái này ha, SCM nè. Rồi burst event, bỏ này đi, merge ha. Rồi ok, rồi tới phần ship này mình chọn SCM ha, git. Rồi repo, mình qua đây mình kiếm cái repo backend ha. Rồi backend đây, rồi mình copy cái link của nó ha, http copy, rồi dán qua. Rồi mình sẽ chọn cái Jenkins hôm bữa mình tạo ha, user đó, credential đó. Ok, nó đã kết nối thành công. Rồi mình sử dụng nhánh main ha, main. Rồi sử dụng Jenkins file. Ok, save lại. Rồi mình đã có ha, có cái backend rồi đó, lab ship backend đó. Ok. Rồi bây giờ mình tạo cái webhook ha trên cái máy GitLab. Rồi cũng đi theo cái cú pháp này và mình sửa lại cái token thôi. Rồi ok, rồi mình đang trong dự án backend ha, setting webhook, rồi tạo mới. Rồi cái phần URL bây giờ mình copy này ha. Rồi
Rồi sau đó mình thay đổi cái token lại cho đúng. Mình tiến tới cái phần token đây ha, mình xóa đi, dán token vô. Ok, dự án lab backend, kiểm tra kỹ nha, nó bị khoảng cách không nha. Rồi ok, rồi chọn này push, tắt luôn đi, rồi merge, rồi chọn cái SL ha, rồi tạo. Tiếp theo mình sẽ test. Rồi 200 ha. Ok, qua đây mình kiểm tra coi. Rồi nó có trigger đó, nó có build đó. Rồi vậy là cái phần tạo kết nối bằng webhook đã thành công. Rồi tiếp theo mình sẽ đổi tên lại cái file YAML này lại ha, cho nó không có chạy. Rồi mình đổi tên đi. Ok, rồi lúc này mình sẽ thấy nó có thêm một cái trigger nó chạy ha, nhưng mà do nó chưa có cái Jenkins file ra nó fail ha. Ok, rồi làm bước này xong ha. Rồi tiếp theo mình sẽ xóa bớt cái container, cái image của mấy cái bài lab trước để mình test cho cái bài lab này ha. Rồi mình nhớ giữ lại cái container database ha, để một lát nữa cái container của cái backend nó tạo ra thì nó mới có cái database nó kết nối vô. Ok, bây giờ mình tiến hành trên cái máy lab server ha. Máy lab server đây, rồi docker ds. Rồi bây giờ mình tiến hành mình stop, và mình xóa cái container front end này ha. Rồi. Docker stop đi. Rồi, docker remove xóa luôn chữ A. Rồi giờ mình xóa cái backend này luôn ha, cái backend này docker remove end. Rồi kiểm tra lại coi, bảo đảm nó chỉ còn một cái máy database thôi. Rồi docker image. Rồi mình sẽ tiến hành mình xóa hai cái image này ha. Rồi xóa hai cái image đó. Rồi kiểm tra ok, mất rồi ha. Rồi giờ mình dọn dẹp cái cache luôn cho nó chống nó nhẹ. Để ý nè, df chữ h. Rồi hiện tại là mình đang chống 15 GB đúng không? Bây giờ mình sẽ xóa cache. Rồi ok, mình đã lên 17 GB rồi ha. Rồi vẫn còn ha. Rồi máy database vẫn đang chạy. Ok, rồi bây giờ mình sẽ cùng xem lại cái file YAML của cái CI/CD backend mình đã sử dụng trước đó ha. Rồi mình xem lại để mình nhớ sơ lại. Rồi đây là file YAML, thì ở đây mình thấy là nó có hai stage là build và deploy đúng không? Rồi build và deploy, đây là biến môi trường. Ok, rồi cái bước build này thì mình đang sử dụng cái image docker 26. Rồi mình sử dụng một cái execute là docker để mình chạy hai cái lệnh này đúng không, để mình build nó ra các file image và đặt tên cái image đó là take me backend. Rồi sau khi đã có cái image rồi thì qua bước deploy thì mình lại sử dụng cái shell ha, trên cái lab server đó, nghĩa là cái bước build và cái bước deploy này nó đang thực hiện trên cái máy lab server ha. Rồi thì cái bước deploy này nó sẽ sử dụng Docker Compose để nó
build ra, nó tạo ra cái container backend. Rồi đó là các bước ha. Là lưu ý là hai cái state này nó đều chạy ở trên cái máy lab server. Thì trên máy lab server những bài lab trước mình đã tạo ra hai cái runner ha. Một cái runner tên là Docker và một cái runner nó tên là lab server. Đó, cùng ở trên cái máy lab server nó có hai cái runner. Rồi ok, bây giờ mình sẽ chuyển cái nội dung này sang Jenkins ha. Thì Jenkins nó sử dụng cái ngôn ngữ Ruby, thì mình phải convert lại sang cái ngôn ngữ đó thì nó mới ok ha. Rồi bây giờ mình quay lại backend. Rồi mình sẽ xem ha. Rồi đây mình có nói nè, đó state build thì nó dùng Docker execute nè, còn deploy thì nó dùng dạng shell. Rồi vậy khi mà mình chuyển qua mình xài Jenkins CI/CD thì mình phải cần có cái Docker, đúng chưa? Thì mình phải cài đặt cái Docker và Docker Compose trên cái máy Jenkins server. Thì đây là các câu lệnh để cài cái Docker và Docker Compose ha. Rồi để tiết kiệm thời gian thì mình đã cài sẵn cái Docker và Docker Compose trên cái máy Jenkins rồi. Rồi đây bây giờ mình qua máy Jenkins này, Docker version đã có ha, Docker Compose version rồi đã có. Thì mấy bạn nếu mà chưa có thì mấy bạn cài hai gói này ha. Thì cái này nó cài hơi tốn thời gian chút xíu nên mình cài trước cho nó đỡ mất thời gian. Rồi nghĩa là mình đã làm tới cái bước này rồi nè. Đó, bây giờ mình sẽ cho cái user Jenkins sử dụng Docker ha. Rồi mình sẽ copy cái này, sau đó mình sẽ restart lại luôn ha. Rồi sau đó mình sẽ chuyển qua user Jenkins để mình test thử coi nó có sử dụng được cái lệnh Docker hay không. Rồi mình đã chuyển qua Jenkins ha, Docker info. Rồi nó chạy được, như vậy là nó đã có quyền sử dụng lệnh Docker. Tốt rồi. Rồi rồi tiếp theo trên máy lab server thì mình cũng cần cho phép cái user Jenkins nó cũng chạy được các cái lệnh Docker ha. Rồi mình sẽ copy hai cái này trên máy lab server. Rồi mình sẽ chuyển qua Jenkins, rồi mình thử chạy một lệnh Docker coi nó chạy được hay không ha. Docker vs đó, ok, thành công ha. Rồi các bước chuẩn bị của mình đã ok. Rồi tiếp theo do mình sử dụng Docker thì tất nhiên mình phải có một cái agent tên là Docker ha, label tên là Docker. Đó, thì cái này mình sẽ sử dụng cái built-in node nè, đó, cái mà default nó tạo ra sẵn khi mà mình dựng cái server Jenkins lên ha. Rồi đó là coi như là chính nó đó, đó là local của nó. Đó rồi ok, mình sẽ tạo cái label Docker để một xíu nữa trong cái file Jenkins file mình sẽ gọi cái label Docker này ra ha. Rồi rồi build node config. Rồi mình cho nó chạy cùng lúc nhiều job được ha. Bên đây mình cho số 5 đi. Rồi đây mình nói Docker. Rồi lưu lại ha. Rồi rồi tiếp theo mình sẽ tạo Jenkins file ha. Rồi mình trở lại đây, mình vô backend, mình new file. Rồi mình tạo Jenkins file ha. Jenkins file. Rồi, kiểm tra còn khoảng trắng gì không nha. Ok. Rồi nội dung của cái Jenkins file giờ mình copy ha. Rồi copy. Rồi
dán vô ChatGPT để nó format lại cho mình ha. Rồi, ok, copy, dán vô đây. Rồi, bây giờ mình sẽ cùng tìm hiểu một chút. Rồi, agent none có nghĩa là mình không có gán một cái agent nào cho toàn cục hết ha. Nghĩa là sẽ mỗi cái state mình sẽ khai báo một cái agent riêng cho nó ha. Đó, ví dụ đây nè. Đó, ví dụ những cái state này mà đều sử dụng một cái agent, ví dụ state build và state deploy đều dùng cái label Docker, thì trên đây mình khai báo toàn cục là Docker là được ha. Còn đây do một state dùng Docker, một state thì dùng Lab Server 2, do đó mình khai báo lên ở đây ha. Rồi, đây là các biến môi trường ha. Đó, biến môi trường thì cái cách khai báo cũng hơi khác ở bên cái file YAML kia chút. Thì đây là dấu bằng, bên kia là 2 chấm, ví dụ vậy. Rồi, ok, đó là cái state build. Rồi, state build thì mình sử dụng label Docker. Label Docker là cái máy Jenkins luôn ha. Rồi là cái máy build in node là bản thân cái máy Jenkins nó đang là label Docker như nãy mình đã có hình ha. Rồi, nó sẽ sử dụng những câu lệnh y chang trong cái file YAML thôi. Build rồi, ở đây các bạn sẽ thấy nó có một cái mới chỗ này. Đó. Đây, một cái mới. Đó, start ha, save rồi và start. Rồi, câu lệnh này là gì? Câu lệnh này là nó nén cái file image mà nó tạo ra thành cái file tar ha. Sau đó nó lưu lại trên server Jenkins, lưu tạm ha. Nó giống như là cái artifact ở bên GitLab, nhưng mà artifact thì nó có thời hạn expire do mình cài đặt ha. Còn cái start này thì nó sẽ chỉ tạm thôi. Sau khi mà CI/CD nó chạy xong thì nó sẽ xóa cái này đi, chứ nó không có giữ lại trong một thời hạn bao lâu giống như artifact ha. Đó. Rồi, qua cái bước deploy thì nó sẽ install ha, nghĩa là nó sẽ download cái file image nó về, rồi nó sẽ giải nén ra. Đây, load nè, để giải nén ra thành cái file image. Rồi sau đó nó sẽ chạy lệnh compose ha, để nó tạo ra cái container. Rồi, tại sao mình có cái bước task và unstart? Lý do ở đây hai cái bước state này nó chạy trên hai cái máy server khác nhau. Như cái file YAML hồi nãy mình có nói là cái Docker và cái Lab Server nó cùng chạy ở trên một con Lab Server. Đó. Còn cái này là cái bước view này nó đang chạy ở trên cái con Jenkins. Đó. Còn cái bước deploy thì nó mới chạy trên con Lab Server. Thì khi mà cái image nó được build ra trên con Jenkins thì ở trên con Lab Server nó đâu có thấy cái image đó đâu, đúng chưa? Thì bắt buộc mình phải làm cách nào đó để thằng Lab Server nó có thể thấy được cái image đó. Thì có những cách như thế này. Cách thứ nhất là mình task nó để mình lưu tạm giống như artifact, rồi mình lấy nó về. Rồi cách thứ hai là ví dụ ở cái bước build này xong thì mình sẽ đẩy cái image đó lên trên Docker Hub hoặc là lên một cái repo registry nào đó như là Habo ví dụ vậy. Thì sau đó ở cái bước deploy mình sẽ kéo nó về để mình chạy. Đó. Rồi còn một cách nữa là có thể khi mình build xong thì mình sẽ dùng câu lệnh scp để mình copy cái file image đó từ cái máy Jenkins qua cái máy Lab Server, thì lúc đó là nó mới sử dụng được. Đó, thì mình sẽ có tổng cộng 3 cách để thằng Lab Server nó có thể thấy được cái image đó để nó tạo ra cái container. Thì ở đây mình sử dụng cái cách thứ nhất là mình sử dụng cách tạo một cái ảo lưu tạm ở trên Jenkins là dùng start và unstart ha. Rồi ok, bây giờ mình sẽ commit và các bạn sẽ thấy nó như thế nào ha. Rồi đầu tiên bây giờ mình sẽ kiểm tra trên cái máy Jenkins Docker image. Rồi không có gì hết, Docker bs-a
Rồi không có bất cứ cái container nào cả. Còn trên lab server Docker image, rồi hiện tại là mình không thấy cái image nào là của backend, đúng không? Tại vì mình đang build cho môi trường backend thì một lát nữa nó phải có một cái image backend ở đây. Rồi Docker bs-a, rồi ở đây mình chỉ thấy một cái container là database thôi. Ok, rồi bây giờ mình tiến hành mình commit, rồi mình theo dõi ha. Hiện tại mình ở bên máy lab server, mình sẽ cd vô và Jenkins workspace lab. Rồi ở đây mình thấy là có cái folder test của dự án test ha. Hiện tại nó chưa có cái folder backend, thì sau khi mình chạy xong CI/CD các bạn sẽ thấy nó sẽ có cái folder backend ở trong đây. Ok ha. Rồi bây giờ mình sẽ commit, rồi tiến hành commit. Rồi mình chuyển qua đây, rồi mình vô lab, vô backend, rồi các bạn sẽ thấy nó có cái trigger build đã chạy ha. Rồi mình bấm vô đây, rồi mình đang thấy nó đang làm gì đó, nó đang tạo những cái bảng image trung gian ha, các layer đó. Rồi bây giờ mình sẽ lên cái máy Jenkins, mình sẽ thử nha. Một cái image đó, nó chưa tải về, mà bạn đợi chút xíu nó sẽ tải về cái mã bệnh ha. Đấy, nó có cái bước kéo về thành công nè. Nghe thử coi có gì chưa? Chưa có. Đang download. Rồi mã bệnh download nè. Đó, có cái image mã bệnh nó được download về ha. Ok, còn cái này là cái image trung gian thôi, nó tự động tạo ra nó không có cái tên gì cả. Rồi cái chỗ này lát nữa mình sẽ tua nhanh ha, để đỡ tốn thời gian. Rồi, finish nè, rồi build set nè, đó, xong cái bước build đó. Rồi bắt đầu nó sẽ tạo ra cái image là backend ha. Rồi nó tiến hành nó nén lại cái file image nè, đó, tiến hành nó nén lại đó, đó có cái file bucket nè, backend.ta này ha. Đó, rồi bây giờ đó, rồi đó, nó sẽ tạo ra cái image Eclipse nè, đó. Rồi bây giờ mình còn một cái backend nữa. Rồi ok, ở đây mình đã thấy là nó có cái image backend được tạo ra bên đây, đúng không? Bên này có một container là không, Docker bs-a. Rồi ở đây mình không thấy bất cứ một cái container nào được tạo ra hết, đúng không? Trên cái máy Jenkins nó chỉ có build ra cái image thôi, build ra cái image backend này thôi. Rồi bây giờ trên cái máy lab server, rồi mình lại add, rồi mình thấy có backend này không? Rồi mình lại add backend thử xem có gì trong đó không. Rồi ở đây mình đã thấy là nó clone về ha, nó tải về. Rồi Docker image, rồi ở đây mình thấy cái backend thấy không? Đó là nó download, nó untouch, nó download lấy về đó, thấy không? Đó giống ở đây là đó Elastic này đó lấy về, sau đó nó tạo ra cái container là backend ha. Rồi nó đang lắng nghe bot 8080 và một database đã có trước đó ha.
Rồi bây giờ mình sẽ lên trang web 93.115.8080. Rồi rồi ok, đã có rồi ha. Bây giờ mình thử coi nó có JSON không. Rồi. Đó, đã có JSON trả về ha. Đó, thấy nó thay đổi giá trị không? Đó, đó ok rồi ha. Thì vậy là cái backend mình sử dụng Jenkins CI/CD đã thành công ha, đã chạy mượt. Đó rồi ok. Đó, đó nó có này ha, trên cái máy đây CD backend. Đó, nó đã clone về ha, phải thấy không? Rồi rồi chỗ này là mình đã kiểm tra nè. Đó thì nãy mình có nói nè, là mình sẽ có 3 cách. Một cách là mình dùng Jenkins start ha, sau đó mình enter start. Rồi cách nữa là sau khi mình có image thì mình đẩy lên trên một cái hub nào đó, ví dụ Docker hub, hoặc là một cái repo do mình dựng lên, ví dụ Habo, giống như bài lab trước mình có hướng dẫn tạo ra cái Habo registry. Đó thì sau đó thì trên cái máy lab server nó sẽ lấy image đó về để nó tiến hành tạo ra cái container. Rồi hoặc là mình có thể sử dụng câu lệnh scp để mình copy cái image backend đó sang cái máy lab server. Đó thì cho dù dùng cái cách nào thì mình cũng có thể mình viết bằng script Ruby ở trong cái file Jenkins file ha, để mình tự động làm chuyện đó. Đó. Rồi bây giờ mình đem thử một cái state để mình xem log của cái con container backend coi như thế nào ha. Rồi mình sẽ copy cái này. Rồi mình qua city, mình chỉ đọc format lại ha. Rồi copy. Ok, mình sẽ chỉnh lại cái file Jenkins này ha, Jenkins file edit. Rồi mình thêm một cái state check log vô ha. Rồi mình giống theo cái này, nhận tới chỗ này, rồi mình dán vô đây ha, vị trí này. Rồi bây giờ mình cần chỉnh lại cho thuộc lời cho giống ha. State agent, state agent agent. Rồi step là ngang hàng với lại agent. Rồi tiếp theo sh là nằm thuộc vô step ha, sh vô echo nằm thuộc vô sh luôn, vô đây. Rồi cái này cũng thuộc vô đây luôn. Rồi cái này cũng vô đây luôn. Rồi cái khóa đóng nó thuộc này ha, khóa đóng này. Nó thuộc cái state ha. Rồi hợp lý chưa? Rồi lab server 2. Ok rồi mình tiến hành mình biết ha. Rồi mình thấy cái số 4 nó chạy. Rồi bấm vô số 4 ha. Coi thì chắc nó cũng lẹ thôi, tại vì nó đã có sẵn rồi, nó không cần phải download nữa. Vào trên cái máy Jenkins nó đã download về các image cho trước đó rồi. Đó, nó đã có Melbourne và đã có cái image này rồi, thì nó cần build lại cái này thôi. Đó thành công rồi này ha. Ok rồi bây giờ mình vô cái Ocean cái số 4 đúng không?
rồi check lock nè, rồi hiện tại là không có lock gì hết, tại vì cái container chỉ vừa mới tạo ra, không có lock gì cả. Bây giờ mình tạo lock cho nó ha, mình refresh này đó, 2-3 cái gì để cho nó có lock. Rồi ok, bây giờ qua bước này mình chỉ cần chạy lại cái stay check lock thôi, mình không cần chạy lại hai cái bước này ha. Bấm vô cái check lock này, mình restart đó. Rồi nhanh ha, đó đây lock đã được tạo ra đó, thấy không? Ok, quá đẹp. Nó bỏ qua hai cái bước này đúng không, nó chỉ chạy cái check lock thôi. Rồi trong đây mình cũng có nói ha, đó ok. Như vậy bài lab này mình kết thúc ở đây ha. Rồi các bạn có thể tự mình thử nghiệm hai cái cách còn lại. Một cách là đẩy cái image lên cái hub nào đó, hoặc là copy bằng link SCP ha. Rồi là cái phần dự án backend. Còn dự án frontend và database thì các bạn có thể như là một bài tập về nhà, các bạn tự làm để mình hiểu sâu hơn ha. Rồi cái bài lab kế tiếp thì mình sẽ hướng dẫn các bạn Jenkins mà nó nâng cao hơn một chút, là mình có thể truyền những cái tham số vô cho nó, để ví dụ như ở đây mình định nghĩa cái con agent label là lab server 2. Ví dụ bây giờ mình có lab server 3, lab server 4 thì mình muốn truyền tham số vô, nghĩa là mình tạo ra những cái nút nhấn. Ví dụ mình nói bây giờ cái CI/CD này nó không chạy trên lab server 2 nữa mà nó sẽ chạy trên lab server 3, thì lúc đó mình sẽ bấm một cái nút nhấn ở đây, cái choice ở đây mình chọn ha. Ví dụ mình sẽ chọn tôi muốn chạy lab server 3 đó, hoặc là mình muốn truyền một cái tham số gì đó vô trong cái đoạn script của mình để mình thay đổi các giá trị trong đó. Ví dụ vậy thì các bạn sẽ thấy là Jenkins có thể tùy biến được chuyện đó ha, rất mạnh mẽ so với GitLab CI/CD. Rồi hẹn các bạn ở cái bài lab sau, khá là hay ha, coi như là mình nâng cao để các bạn hiểu rõ được Jenkins nó mạnh mẽ như thế nào. Rồi ok, hẹn các bạn bài lab kế tiếp. Bye bye.